Kính gửi quý độc giả. Tôi viết những dòng này với tư cách một người đã dành hơn 4 thập kỷ nghiên cứu Phật Pháp và với hơn 30 năm trong nghiên cứu về lịch sử, văn hóa. Trải nghiệm đó dạy tôi một điều, cuộc sống hiện đại với muôn vàn phức tạp khiến chúng ta không chỉ tìm kiếm sự bình an cho tâm hồn, mà còn phải học cách ứng phó thông minh trước những thách thức, đặc biệt là sự hiện diện của những con người mà ta thường gọi là tiểu nhân. Bài viết này, với sự hợp tác của kênh Học viện Thánh Nhân, sẽ phân tích sâu sắc vấn đề này dưới ánh sáng của trí tuệ Phật giáo, kết hợp với những minh chứng thực tế có thể kiểm chứng. Bạn có biết rằng những người luôn tỏ ra tốt nhất với bạn lại chính là những kẻ nguy hiểm nhất trong cuộc sống của bạn không? Tôi đã chứng kiến vô số trường hợp những người tài giỏi, chân thành bị hủy hoại bởi chính những kẻ họ tin tưởng nhất. Đức Phật từng dạy trong Kinh Pháp Cú rằng, kẻ ngu si tự nghĩ mình khôn ngoan, nhưng kẻ khôn ngoan biết mình còn ngu si. Còn Khổng Tử cũng nhấn mạnh, quân tử và tiểu nhân, dù có cùng sống trong một thời đại, nhưng bản chất của họ khác nhau như trời với vực. Có một sự thật mà ít người ngờ tới, càng cố gắng tiêu diệt hoặc tránh né tiểu nhân một cách thù hận, bạn lại càng dễ biến chính mình thành một phiên bản giống họ, hoặc thu hút thêm nhiều tiểu nhân khác đến với cuộc đời mình. Đó là một quy luật nhân quả tinh tế. Sự bình an và an toàn thực sự không đến từ việc dựng lên những bức tường thành kiên cố, mà đến từ việc hiểu rõ bản chất của vấn đề và tu tập nội tâm. Đức Phật không dạy chúng ta trốn chạy hay chiến đấu với thế giới bên ngoài, mà dạy chúng ta quán chiếu để thấu hiểu và chuyển hóa chính mình, từ đó mọi mối quan hệ đều được điều chỉnh một cách tự nhiên. Trong xã hội phức tạp ngày nay, việc va chạm với những người có tính cách xảo quyệt, hay đố kỵ, nói xấu sau lưng là điều khó tránh khỏi. Nhưng thay vì nguyền rủa bóng tối, chúng ta hãy thắp lên một ngọn đuốc trí tuệ. Ngọn đuốc ấy sẽ soi đường cho chúng ta bước đi một cách an toàn và thong dong. Trước hết, chúng ta cần định nghĩa rõ ràng thuật ngữ tiểu nhân. Trong văn hóa phương Đông, khái niệm này thường chỉ những người có đạo đức thấp kém, hay dùng thủ đoạn để đạt mục đích, sống ích kỷ và có thể gây hại cho người khác. Tuy nhiên, góc nhìn Phật giáo mang tính bao dung và phân tích sâu sắc hơn. Góc nhìn Phật giáo, tiểu nhân là biểu hiện của tham sân si. Theo giáo lý nhà Phật, mọi hành động, lời nói, suy nghĩ của con người đều bắt nguồn từ ba độc tố căn bản, tham lam, sân hận và si mê. Một người được xem là có biểu hiện tiểu nhân thực chất là một chúng sinh đang chìm đắm trong ba độc tố này một cách trầm trọng. Họ gây hại cho người khác không phải vì bản chất vốn xấu, mà vì vô minh che lấp, vì tham lam khiến họ chỉ thấy lợi ích trước mắt, vì sân hận khiến họ tìm cách hãm hại, và vì si mê khiến họ không nhận ra hậu quả nghiệp báo của chính mình. Kinh Pháp Cú, câu 5, Đức Phật dạy, lấy oán trả oán, oán ấy chẳng dứt. Lấy ơn trả oán, oán ấy mới tiêu. Câu kinh này không khuyên chúng ta nhu nhược, mà chỉ ra một chân lý về nhân quả. Việc chúng ta khởi lên tâm thù hận, muốn trả đũa một người đã hại mình, thực chất chỉ đang tiếp tục gieo hạt giống xấu ác, khiến mâu thuẫn kéo dài vô tận. Bảo vệ bản thân trước hết phải bắt đầu từ việc không để mình rơi vào vòng xoáy oán thù đó. Góc nhìn khoa học, tâm lý học về tính cách tối và thuyết tiến hóa. Khoa học hiện đại cũng có những nghiên cứu về kiểu người có xu hướng gây hại. Các nhà tâm lý học đã đề xuất khái niệm bộ ba tối gồm 3 đặc điểm tính cách: ái kỳ quá mức, tính cơ hội vị kỷ, và sự tàn ác có chủ đích. Những người sở hữu bộ ba này thường có xu hướng thao túng, lợi dụng người khác mà không cảm thấy áy náy. Từ góc độ tiến hóa, một số học thuyết cho rằng hành vi vị kỷ, gian dối đôi khi có thể là một chiến lược sinh tồn trong các tình huống cạnh tranh nguồn lực khan hiếm. Tuy nhiên, điều quan trọng cần nhấn mạnh là khoa học không coi đây là bản chất bất biến, mà là kết quả của sự tương tác giữa gen di truyền, môi trường giáo dục và trải nghiệm cá nhân. Điều này phù hợp với quan điểm Phật giáo về nghiệp lực, một người trở nên như vậy là do tích lũy các thói quen tâm thức từ quá khứ. Bài học từ cách ứng xử của các bậc minh quân. Lịch sử Việt Nam và thế giới ghi nhận nhiều tấm gương về cách đối nhân xử thế của các bậc minh quân, trí giả. Chúng ta có thể học hỏi từ họ. Chẳng hạn, vua Lê Thánh Tông, một vị vua anh minh của Đại Việt, trị vì từ năm 1460 đến 1497. Sử sách ghi lại, ông nổi tiếng với việc sử dụng người tài một cách công minh. Đối với những quan lại có dấu hiệu su nịnh, gian tham, ông không vội vã trừng phạt ngay mà thường tìm cách thử thách, cảnh tỉnh, đồng thời xây dựng một bộ máy pháp luật nghiêm minh để hạn chế những hành vi tiểu nhân. Cách làm này xuất phát từ trí tuệ, lấy đại cục làm trọng, tránh được những cuộc thanh trừng máu lạnh chỉ làm rối loạn triều chính.
Một ví dụ khác là câu chuyện về Gia Cát Lượng thời Tam Quốc. Khi chinh phục vùng Nam Trung, ông đã 7 lần bắt được tướng giặc Mạnh Hoạch và 7 lần tha cho y về. Cuối cùng, Mạnh Hoạch cảm động trước sự khoan dung và trí tuệ của Gia Cát Lượng mà quy phục thật lòng. Đây không phải là sự nhu nhược, mà là một chiến lược ngoại giao và tâm lý cực kỳ thông minh, dẹp yên được mối họa lâu dài mà không tốn xương máu. Hành động đó xuất phát từ sự thấu hiểu lòng người, một biểu hiện của trí tuệ bát nhã. Vậy làm thế nào để phân biệt được ai là quân tử, ai là tiểu nhân trong cuộc sống thực tế? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá 7 dấu hiệu cực kỳ dễ nhận biết để bảo vệ bản thân khỏi những kẻ tiểu nhân độc hại. Dấu hiệu thứ nhất, miệng mật bụng dao, lời ngọt lưỡi gian. Tiểu nhân có một đặc điểm rất dễ nhận ra, họ luôn nói những gì bạn muốn nghe, chứ không phải những gì bạn cần nghe. Họ thành thạo nghệ thuật nịnh hót và làm cho bạn cảm thấy mình quan trọng một cách bất thường. Trong Kinh Địa Tạng, Đức Phật đã cảnh báo về những kẻ có lời nói ngọt ngào nhưng tâm địa hiểm độc. Họ luôn tìm cách tiếp cận bạn bằng những lời khen ngợi, những câu chuyện làm bạn vui lòng, nhưng đằng sau đó là những mục đích không trong sáng. Một nghiên cứu từ hành vi chỉ ra rằng những người có xu hướng nịnh hót quá mức thường có điểm số thấp về tính chân thật trong các bài test tâm lý. Họ sử dụng lời khen như một công cụ để thao túng cảm xúc của người khác. Ví dụ điển hình là câu chuyện về Tào Tháo và Đồng Trác trong lịch sử Trung Hoa. Tào Tháo ban đầu luôn tỏ ra cực kỳ tôn trọng và khen ngợi Đồng Trác, nhưng sau đó lại âm mưu ám sát ông ta. Đây chính là minh chứng rõ ràng cho việc lời ngọt có thể che giấu ý đồ độc hại. Nếu bạn nghĩ rằng chỉ riêng dấu hiệu này đã đủ để nhận biết tiểu nhân thì bạn đã nhầm to rồi. Còn 6 dấu hiệu khác tinh vi và nguy hiểm hơn nhiều đang chờ đợi bạn phía sau. Đặc biệt là dấu hiệu thứ 5 mà 99% mọi người đều bỏ qua nhưng lại là chìa khóa quan trọng nhất để bảo vệ bản thân. Hãy xem hết video này để không bao giờ phải hối hận vì tin nhầm người. Dấu hiệu thứ 2, ích kỷ che giấu dưới lớp vỏ quan tâm. Dấu hiệu thứ 2 của tiểu nhân là họ luôn biết cách che giấu bản chất ích kỷ của mình dưới những hành động có vẻ như quan tâm đến bạn. Họ sẽ hỏi han, lo lắng, thậm chí còn giúp đỡ bạn, nhưng tất cả đều nhằm mục đích thu thập thông tin hoặc tạo ra mối quan hệ có lợi cho họ. Lão Tử trong Đạo Đức Kinh có câu, thánh nhân không có tâm riêng, lấy tâm của dân làm tâm. Ngược lại, tiểu nhân luôn lấy lợi ích của mình làm trung tâm, mọi hành động đều được tính toán kỹ lưỡng để phục vụ mục đích cá nhân. Tâm lý học hiện đại gọi hiện tượng này là thao túng bằng cách tạo ra cảm giác có nợ. Khi tiểu nhân làm điều gì đó tốt cho bạn, họ đang tạo ra một khoản nợ tâm lý mà họ sẽ đòi lại một cách bất ngờ và thường là với mức độ cao hơn nhiều so với những gì họ đã cho bạn. Một ví dụ cụ thể từ lịch sử Việt Nam là câu chuyện về Ngô Quyền và Dương Đình Nghệ. Dương Đình Nghệ là vị tướng tài, được nhân dân kính phục. Ông có tầm nhìn chiến lược và khả năng tập hợp nhân tài, trong đó có Ngô Quyền, con rể của ông, người sau này lập nên chiến công bạch đằng lẫy lừng. Trong số thuộc hạ thân tín, có Kiều Công Tiễn, một tướng dưới trướng của Dương Đình Nghệ. Bề ngoài, Kiều Công Tiễn luôn tỏ ra trung thành, tận tụy, được giao nhiều trọng trách quan trọng. Ông ta biết cách lấy lòng, thể hiện sự quan tâm đến chủ tướng, khiến Dương Đình Nghệ thêm tin tưởng. Thế nhưng, bên trong lại nuôi tham vọng quyền lực. Và rồi bi kịch đã xảy ra. Năm 937, Kiều Công Tiễn bất ngờ phản bội, chính tay ám sát Dương Đình Nghệ để đoạt lấy quyền lực. Đây là một trong những vết nhơ lớn của lịch sử, khi một kẻ phản thần bán nước mưu cầu lợi ích cá nhân. Sự phản bội ấy không chỉ gây chấn động nội bộ, mà còn mở đường cho giặc phương Bắc can thiệp trở lại. Kiều Công Tiễn, sau khi giết chủ, không đủ uy tín lẫn thực lực để trị vì, liền cầu viện Nam Hán. Hành động này chẳng khác nào rước hổ vào nhà, đưa dân tộc vào nguy cơ mất độc lập lần nữa. Nhưng cũng chính nhờ đó mà hào khí dân tộc được khơi dậy mạnh mẽ. Ngô Quyền, với tư cách con rể Dương Đình Nghệ, đã đứng lên dẹp loạn. Ông đem quân tiêu diệt Kiều Công Tiễn trước, rồi chặn đứng quân Nam Hán trên sông Bạch Đằng năm 938, viết nên trang sử chói lọi, mở ra thời kỳ độc lập lâu dài cho đất nước. Câu chuyện này là minh chứng sống động cho quy luật lịch sử. Kẻ phản bội có thể đạt được chút lợi trước mắt, nhưng cuối cùng tất yếu bị đào thải. Dương Đình Nghệ là tấm gương về lòng tin và sự khoan dung, nhưng sự tin lầm Kiều Công Tiễn cũng để lại bài học cảnh tỉnh muôn đời. Trong bất kỳ tổ chức, quốc gia hay doanh nghiệp nào, tiểu nhân cơ hội luôn tồn tại, việc nhận diện và cảnh giác là vô cùng quan trọng. Đồng thời, câu chuyện cũng khẳng định một chân lý, chính nghĩa luôn thắng gian tà. Dù Kiều Công Tiễn có mưu sâu kế hiểm, cuối cùng vẫn bại vong,
Còn Ngô Quyền, với chí lớn và lòng trung quân ái quốc, đã đưa cả dân tộc sang trang mới. Dấu hiệu thứ ba, nói xấu người khác trước mặt bạn. Đây là một dấu hiệu cực kỳ quan trọng nhưng nhiều người thường bỏ qua. Tiểu nhân có xu hướng nói xấu người khác khi đứng trước mặt bạn. Họ làm điều này với hai mục đích. Thứ nhất là để tạo cảm giác thân mật, khiến bạn nghĩ rằng họ tin tưởng bạn đến mức sẵn sàng chia sẻ những bí mật. Thứ hai là để kiểm tra phản ứng của bạn, xem bạn có phải là người dễ dàng tin vào lời đồn thổi hay không. Đức Phật trong Kinh Tăng Nhất A Hàm đã dạy, người nói lời ác độc về người khác chính là kẻ tự gieo họa cho mình. Khi một người sẵn sàng nói xấu người khác trước mặt bạn, hãy chắc chắn rằng họ cũng sẽ nói xấu bạn trước mặt người khác. Nghiên cứu về tâm lý cho thấy rằng những người thường xuyên nói xấu người khác có xu hướng được đánh giá là thiếu đáng tin cậy và có tính cách tiêu cực bởi những người xung quanh, dù ban đầu người nghe có thể cảm thấy hứng thú với những tin đồn này. Hãy nhớ nguyên tắc vàng này, nếu ai đó sẵn sàng vi phạm sự riêng tư và danh tiếng của người khác với bạn, thì họ cũng sẽ làm điều tương tự với bạn khi có cơ hội. Dấu hiệu thứ tư, luôn tìm cách biến mình thành nạn nhân. Tiểu nhân có một kỹ năng đặc biệt, họ luôn biết cách biến mình thành nạn nhân trong mọi tình huống. Dù là lỗi của họ hay không, họ đều có thể xoay chuyển câu chuyện để khiến người khác cảm thấy có lỗi và họ là người bị thiệt thòi. Đây chính là điều mà Khổng Tử đã cảnh báo trong Luận Ngữ, tiểu nhân thường đổ lỗi cho hoàn cảnh, trong khi quân tử tự phản tỉnh bản thân. Họ không bao giờ chịu trách nhiệm cho hành động của mình mà luôn tìm cách đổ lỗi cho người khác, hoàn cảnh, hoặc vận may. Tâm lý học gọi đây là chiến lược nạn nhân, một dạng thao túng cảm xúc rất tinh vi. Người chơi vai nạn nhân sẽ kích hoạt cảm giác thương hại và tội lỗi trong bạn, từ đó khiến bạn cảm thấy có nghĩa vụ phải giúp đỡ, bào chữa hoặc đứng về phía họ. Một ví dụ điển hình là câu chuyện về Hán Tín thời nhà Hán. Sau khi được Lưu Bang phong làm vua Sở, Hán Tín vẫn thường xuyên than phiền rằng mình bị đối xử bất công, không được đánh giá đúng tài năng, rằng Lưu Bang đã quên công của mình. Những lời than vãn này không chỉ thể hiện sự không biết ơn mà còn là cách để ông ta biện minh cho những hành động phản bội sau này. Dấu hiệu thứ 5, thay đổi thái độ khi có lợi ích. Đây chính là dấu hiệu mà tôi nhấn mạnh là cực kỳ quan trọng nhưng 99% mọi người đều bỏ qua. Tiểu nhân có một đặc điểm rất rõ ràng, thái độ của họ thay đổi 180 độ tùy thuộc vào việc bạn còn có lợi ích với họ hay không. Đến đây tôi muốn nhắc bạn rằng, hai dấu hiệu cuối cùng chính là những dấu hiệu nguy hiểm và phổ biến nhất mà bạn có thể gặp phải hàng ngày. Đặc biệt là dấu hiệu thứ 7 sẽ khiến bạn giật mình khi nhận ra có thể chính người bạn đang tin tưởng nhất lại mang những đặc điểm này. Hãy xem đến cuối để biết cách bảo vệ bản thân một cách thông minh nhất. Khi bạn còn có giá trị sử dụng, có tiền, có quyền lực, có thể giúp ích cho họ, thái độ của họ sẽ cực kỳ nhiệt tình, quan tâm, thậm chí tỏ ra như người bạn thân nhất của bạn. Nhưng ngay khi bạn gặp khó khăn, mất đi những thứ mà họ có thể tận dụng, họ sẽ biến mất một cách nhanh chóng như chưa từng quen biết bạn. Đức Phật trong Kinh Pháp Cú có câu, bạn bè lúc giàu sang thì nhiều, bạn bè lúc gặp nạn thì hiếm. Và chính những kẻ tiểu nhân là minh chứng rõ ràng nhất cho lời dạy này. Lịch sử Việt Nam cũng có nhiều ví dụ điển hình. Trong thời Lê Sơ, có nhiều quan lại tỏ ra trung thành với vua Lê Thái Tổ khi ông đang thống nhất đất nước, nhưng ngay khi gặp khó khăn, họ nhanh chóng đầu hàng hoặc phản bội để bảo toàn lợi ích cá nhân. Dấu hiệu thứ 6, không giữ lời hứa và luôn có lý do bào chữa. Tiểu nhân có một đặc điểm rất đặc trưng. Họ rất giỏi trong việc hứa hẹn nhưng lại cực kỳ kém trong việc thực hiện. Họ sẽ hứa với bạn những điều to tát, khiến bạn tin tưởng và kỳ vọng, nhưng khi đến lúc thực hiện, họ lại có vô số lý do để bào chữa. Khổng Tử trong Luận Ngữ đã nói, người quân tử nói ít làm nhiều, người tiểu nhân nói nhiều làm ít. Lời hứa của tiểu nhân chỉ là công cụ để kiểm soát và thao túng cảm xúc của bạn, chứ không phải là cam kết thật sự. Điều đáng chú ý là họ không chỉ đơn thuần là không giữ lời mà còn rất khéo léo trong việc đổ lỗi. Họ sẽ đổ lỗi cho hoàn cảnh, cho thời tiết, cho người khác, cho vận rủi, tất cả mọi thứ trừ bản thân họ. Và điều tệ hại nhất là họ có thể làm cho bạn cảm thấy mình đang quá khắt khe khi đòi hỏi họ giữ lời. Một nghiên cứu về tâm lý cho thấy rằng việc thường xuyên thất hứa không chỉ phản ánh tính cách không đáng tin cậy mà còn cho thấy khả năng tính toán và lên kế hoạch kém. Những người thường xuyên thất hứa có xu hướng đưa ra những cam kết vượt quá khả năng của họ để tạo ấn tượng tốt trong thời điểm hiện tại, mà không quan tâm đến hậu quả lâu dài. Dấu hiệu thứ 7, không có khả năng đồng cảm thực sự.
Dấu hiệu cuối cùng và có thể nói là nguy hiểm nhất của tiểu nhân chính là sự thiếu khả năng đồng cảm thực sự với cảm xúc và hoàn cảnh của người khác. Họ có thể tỏ ra quan tâm, có thể nói những lời an ủi, nhưng tất cả đều chỉ là hành động bề ngoài, không xuất phát từ tấm lòng chân thành. Đức Phật trong Kinh Từ Bi đã dạy rằng, từ bi là gốc rễ của mọi đức hạnh. Người không có lòng từ bi thật sự sẽ không thể trở thành người tốt được. Và chính sự thiếu đồng cảm này đã tạo ra những hành động tổn hại người khác mà tiểu nhân có thể thực hiện một cách dễ dàng. Họ có thể nhìn thấy bạn đau khổ, gặp khó khăn, nhưng trong lòng họ không cảm nhận được nỗi đau đó. Thay vào đó, họ có thể thậm chí cảm thấy hài lòng vì nghĩ rằng đây là cơ hội để họ tỏ ra quan trọng, hoặc đơn giản là họ không quan tâm nếu việc giúp đỡ bạn không mang lại lợi ích gì cho họ. Các nghiên cứu về khoa học thần kinh cho thấy rằng tính đồng cảm được điều khiển bởi các neuron gương trong não bộ. Những người thiếu sự đồng cảm thường có hoạt động yếu trong vùng não này. Điều này giải thích tại sao họ khó có thể cảm nhận và chia sẻ cảm xúc của người khác. Một ví dụ điển hình từ lịch sử thế giới là câu chuyện về Julius Caesar và Brutus. Dù Brutus được Caesar coi như con trai, nhưng ông ta vẫn có thể tham gia vào âm mưu ám sát Caesar mà không có một chút do dự hay đau khổ nào. Đây chính là biểu hiện rõ ràng của sự thiếu đồng cảm, không thể cảm nhận được tình cảm và lòng tin mà người khác dành cho mình. Làm thế nào để bảo vệ bản thân khỏi tiểu nhân? Sau khi đã hiểu rõ 7 dấu hiệu trên, câu hỏi quan trọng là làm thế nào để bảo vệ bản thân khỏi những kẻ tiểu nhân này. Đức Phật và các bậc thánh hiền đã để lại cho chúng ta những lời dạy vô cùng quý báu. Thứ nhất, giữ khoảng cách an toàn. Lão Tử có câu, biết người biết ta, trăm trận trăm thắng. Khi đã nhận ra ai đó có những dấu hiệu của tiểu nhân, hãy giữ một khoảng cách an toàn. Không cần đối đầu trực tiếp, cũng không cần tỏ ra thù địch, chỉ cần giảm thiểu tương tác và không chia sẻ những thông tin cá nhân quan trọng. Giữ khoảng cách an toàn không có nghĩa là bài xích, khinh thường hay cô lập một ai đó. Trong tinh thần Phật giáo, đây là một hành động của sự tỉnh thức và từ bi. Bạn giữ khoảng cách không phải vì sợ hãi hay thù ghét, mà để bảo vệ sự an lạc trong tâm hồn mình, đồng thời cũng ngăn không cho đối phương tiếp tục tạo thêm nghiệp xấu thông qua những hành vi có hại. Góc nhìn Phật giáo, Đức Phật dạy về sự không tiếp xúc với các pháp bất thiện. Trong Kinh Pháp Cú, có câu rằng, không thân cận kẻ ngu, thường thân cận bậc trí, đó là phúc lành cao nhất. Thân cận ở đây không chỉ là gần gũi thể xác, mà là sự giao thoa năng lượng và tâm thức. Khi bạn thường xuyên tiếp xúc với một người có tâm tính tham lam, sân hận, si mê, thì những độc tố ấy sẽ ảnh hưởng đến tâm trí bạn một cách vô hình, như một giọt mực rơi vào bình nước trong. Giữ khoảng cách là cách bạn giữ cho bình nước tâm hồn mình được trong lành. Ứng dụng thực tế, khoảng cách an toàn được thể hiện linh hoạt. Đó có thể là khoảng cách vật lý, hạn chế tối đa những cuộc gặp gỡ không cần thiết. Ranh giới không phải là bức tường thù hận, mà là một hàng rào được dựng lên với sự tỉnh thức, nhằm bảo vệ sự an lạc của bản thân và ngăn không cho người kia tiếp tục tạo nghiệp xấu. Quan trọng hơn, đó là khoảng cách tâm lý. Bạn vẫn giao tiếp lịch sự, công việc, nhưng không còn chia sẻ những tâm sự thầm kín, không còn kỳ vọng vào sự chân thành từ họ, và không để những lời nói hay hành động của họ xâm phạm vào thế giới nội tâm của bạn. Bạn giống như đóa sen, sống trong bùn lầy nhưng không bị bùn lầy làm ô nhiễm. Bạn vẫn tỏa ngát hương thơm của sự bình an mà không cần phải tách rời hoàn toàn khỏi môi trường xung quanh. Thứ hai, không tham gia vào những cuộc nói xấu người khác. Khi tiểu nhân cố gắng kéo bạn vào những cuộc thảo luận tiêu cực về người khác, hãy khéo léo từ chối hoặc chuyển hướng cuộc trò chuyện. Đây là một nguyên tắc sống còn để không tự biến mình thành mục tiêu tiếp theo của tiểu nhân, đồng thời tích lũy phước báu cho bản thân. Việc tham gia vào những cuộc nói xấu này không chỉ làm tổn hại nhân cách của bạn, bạn đang tự hạ thấp nhân cách của chính mình và vướng vào một mạng lưới nghiệp lực phức tạp mà còn cung cấp cho họ vũ khí để sử dụng chống lại bạn sau này. Góc nhìn Phật giáo, giới thứ tư trong ngũ giới của nhà Phật là không nói dối, và mở rộng ra là không nói lời hai lưỡi, không nói lời độc ác, không nói lời thêu dệt. Việc nói xấu sau lưng người khác chính là phạm vào các điều này. Mỗi lời nói xấu là một hạt giống xấu được gieo vào tâm thức, và chắc chắn sẽ trổ quả báo không hay trong tương lai. Hơn nữa, khi bạn nói xấu A với B, bạn đang vô tình trao cho B một vũ khí để sau này B có thể nói xấu bạn với C. Đó là một vòng xoáy luẩn quẩn của khẩu nghiệp. Ứng dụng thực tế, khi rơi vào một cuộc trò chuyện mà mọi người bắt đầu nói xấu một ai đó, bạn có nhiều cách ứng xử khôn ngoan. Bạn có thể im lặng, không bình luận hay tán thành. Bạn có thể khéo léo chuyển hướng chủ đề sang một việc khác tích cực hơn. Hoặc
Nếu đủ dũng khí, bạn có thể nói một điều gì đó tốt đẹp, công bằng về người đang bị nói xấu. Hành động này hoặc có nghĩa vụ phải giúp đỡ họ. Mấu chốt của việc bảo vệ bản thân nằm ở chỗ không cho họ cái điều khiển tâm trạng của mình. Hãy học cách nhận ra những thao túng này và đưa ra quyết định dựa trên lý trí chứ không phải cảm xúc. Góc nhìn Phật giáo, Đức Phật dạy rằng kẻ thù lớn nhất của đời người là chính những cảm xúc tham sân si trong tâm mình. Khi bạn nổi giận, bạn đã để cho kẻ khác điều khiển tâm trí bạn. Pháp môn thiền định Vipassana hay chánh niệm dạy chúng ta quan sát cảm xúc mà không đồng hóa với nó. Khi một cảm xúc giận dữ hay tổn thương nổi lên, thay vì phản ứng ngay lập tức, hãy nhận diện nó. Cơn giận đang có mặt. Sự nhận diện đơn thuần đó đã tạo ra một khoảng trống giữa kích thích và phản ứng. Trong khoảng trống đó chứa đựng sự tự do và quyền lựa chọn của bạn. Ứng dụng thực tế, khi đối phương cố tình nói một lời châm chọc, hãy thực hành hơi thở. Hít một hơi thật sâu, dừng lại vài giây, rồi thở ra từ từ. Hành động này giúp kích hoạt hệ thần kinh phó giao cảm, làm dịu đi phản ứng chiến hay biến. Sau đó, bạn có thể chọn một phản ứng tỉnh táo, im lặng mỉm cười, hoặc trả lời một cách bình tĩnh vào đúng trọng tâm vấn đề công việc, hoàn toàn bỏ qua yếu tố công kích cá nhân. Sự bình tĩnh của bạn chính là vũ khí lợi hại nhất, khiến mọi âm mưu kích động trở nên vô hiệu. Thứ tư, ghi nhớ hành động hơn lời nói. Một đặc điểm nổi bật của những người tiểu nhân là lời nói và hành động thường không nhất quán. Họ có thể nói những lời ngọt ngào nhất, hứa hẹn những điều tốt đẹp nhất, nhưng hành động thì hoàn toàn ngược lại. Hành động luôn nói lên sự thật hơn lời nói. Nếu lời nói và hành động của họ không nhất quán, hãy tin vào hành động. Nếu chỉ nghe lời họ nói, bạn sẽ dễ dàng bị lừa gạt. Góc nhìn Phật giáo, trí tuệ bát nhã dạy chúng ta nhìn sự vật, hiện tượng bằng tuệ giác, vượt qua những biểu hiện bề ngoài. Đức Phật dạy các đệ tử của Ngài không nên vội tin vào một điều gì chỉ vì nghe nói, mà phải tự mình quan sát và thể nghiệm. Nguyên tắc hành động hơn lời nói chính là sự ứng dụng của tuệ giác đó vào việc đánh giá con người. Bạn không đánh giá một người qua những gì họ nói về bản thân họ, mà qua những gì họ đã và đang làm. Ứng dụng thực tế, hãy đặt niềm tin của bạn vào một quá trình, không phải vào một lời hứa. Theo dõi xem người đó đối xử với cấp dưới, với người phục vụ, với những người kém may mắn hơn họ ra sao. Quan sát xem họ có giữ lời hứa trong những việc nhỏ nhặt không. Khi có mâu thuẫn lợi ích, họ hành xử như thế nào. Những hành động cụ thể đó mới là thước đo chân thực nhất cho nhân cách một con người. Việc này giúp bạn nhận diện chính xác và có những quyết định phù hợp trong việc hợp tác hay tin tưởng. Thứ năm, xây dựng mạng lưới mối quan hệ tích cực. Cách phòng thủ tốt nhất không phải là đối phó với tiểu nhân, mà là xây dựng một môi trường sống mà ở đó, ảnh hưởng của tiểu nhân bị suy yếu hoặc không có cơ hội tồn tại. Thay vì tốn thời gian và năng lượng cho những mối quan hệ tiêu cực với tiểu nhân, hãy tập trung vào việc xây dựng và duy trì những mối quan hệ tích cực với những người có giá trị và đạo đức tốt. Khi bạn được bao quanh bởi những người chân thành, trung thực và tích cực, thì bản thân bạn cũng sẽ trở nên tốt hơn, và những phần tử tiêu cực sẽ khó có đất dụng võ. Góc nhìn Phật giáo, luật nhân quả và sự đồng cảm ứng giải thích rất rõ điều này. Khi bạn sống lương thiện, hành động thiện lành, bạn sẽ thu hút những năng lượng và con người cùng tần số rung động tích cực. Đây là đạo lý gần mực thì đen, gần đèn thì sáng nhưng ở một tầm mức sâu sắc hơn. Tăng đoàn của Đức Phật chính là một mạng lưới quan hệ tích cực lý tưởng, nơi các tỳ kheo cùng nhau tu tập, nương tựa vào nhau để vượt qua chướng ngại. Ứng dụng thực tế, hãy chủ động kết nối và nuôi dưỡng những mối quan hệ với người có đạo đức, có chí hướng phấn đấu, sống có trách nhiệm. Tham gia các câu lạc bộ, các khóa học phát triển bản thân, các hoạt động thiện nguyện. Trong môi trường làm việc, hãy thể hiện sự chuyên nghiệp và chính trực, từ đó thu hút sự tin tưởng và hợp tác của những đồng nghiệp tốt. Khi bạn có một mạng lưới vững chắc, uy tín của bạn được củng cố, và nếu có ai đó tìm cách nói xấu hay hãm hại bạn, sẽ có nhiều người hiểu rõ bản chất của bạn và sẵn sàng đứng ra bảo vệ sự thật. Trí tuệ trong việc nhận biết và ứng xử. Qua hành trình 40 năm tu tập và nghiên cứu, tôi nhận ra rằng việc biết cách nhận biết tiểu nhân không phải để chúng ta trở nên nghi ngờ hay tiêu cực với mọi người xung quanh, mà ngược lại, đây là trí tuệ để chúng ta có thể bảo vệ bản thân, tập trung năng lượng vào những mối quan hệ xứng đáng và sống một cuộc đời bình an hơn. Đức Phật đã dạy, trong cuộc sống này, chúng ta sẽ gặp 3 loại người, người thù, người bạn và người trung lập. Nhiệm vụ của chúng ta là học cách ứng xử khôn ngoan với từng loại người mà không làm tổn hại đến tâm hồn trong sáng của chính mình.
Khổng Tử cũng nhấn mạnh, gần gũi với kẻ hiền thì được lợi, gần gũi với kẻ bất hiền thì bị hại. Đây không phải là lời dạy về việc phân biệt đối xử mà là về việc lựa chọn môi trường và mối quan hệ phù hợp để phát triển bản thân. Cuộc sống đã đủ khó khăn rồi, chúng ta không cần thêm những kẻ tiểu nhân để làm cho nó trở nên phức tạp hơn. Hãy sử dụng 7 dấu hiệu này như một la bàn để định hướng trong mối quan hệ với mọi người xung quanh. Và hãy nhớ, việc tránh xa tiểu nhân không có nghĩa là chúng ta trở nên ích kỷ hay lạnh lùng. Chúng ta vẫn có thể giữ lòng từ bi và tha thứ, nhưng đồng thời cũng phải có trí tuệ để bảo vệ bản thân và những người mình yêu thương. Trong thế giới hiện đại đầy cạnh tranh và phức tạp, việc nhận biết được bản chất thật của con người trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Những dấu hiệu mà chúng ta đã thảo luận hôm nay không chỉ giúp bạn tránh khỏi những tổn thương không cần thiết mà còn giúp bạn trở thành một người có cái nhìn sâu sắc và khôn ngoan hơn trong cuộc sống. Nếu video này đã giúp bạn mở mang tầm nhìn và học được những bài học quý báu về cách nhận biết tiểu nhân, hãy like, share và đăng ký kênh Học viện Thánh Nhân để không bỏ lỡ những bài học sâu sắc khác từ trí tuệ của các bậc thánh hiền. Hãy chia sẻ trong phần bình luận những trải nghiệm của bạn với tiểu nhân và cách bạn đã vượt qua. Sự chia sẻ của bạn sẽ giúp ích rất nhiều cho cộng đồng của chúng ta. Cảm ơn bạn đã dành thời gian quý báu để học hỏi cùng Học viện Thánh Nhân.